Ladies and gentlemen, welcome on board Vietnam Airlines Flight 682 from New York to Paris. Chào mừng quý khách đến với hãng hàng không Việt Nam Airlines chuyến bay 6A2 khởi hành từ New York đến Paris. Please fasten your seatbelts and secure all baggage underneath your seat or in the overhead lockers. Xin vui lòng thắt chặt dây an toàn và kiểm tra hành lý phía dưới chỗ ngồi hoặc ngăn để hành lý phía trên. And make sure your seats and table trays are in the upright position. Quý khách vui lòng gấp gọn bàn ăn và điều chỉnh ghế ngồi thẳng đứng. Please turn off all personal electronic devices, including laptops and mobile phones. Vui lòng tắt các thiết bị điện tử bao gồm máy tính xách tay và điện thoại di động. We'd also like to remind you that smoking is prohibited for the duration of the flight. Thank you for choosing Vietnam Airlines. Enjoy your flight. Xin quý khách vui lòng chú ý, hút thuốc sẽ bị cấm trong suốt cả chuyến bay. Cảm ơn quý khách đã lựa chọn Vietnam Airlines. Chúc quý khách có một chuyến bay thật tốt đẹp.